cái bông gòn các bạn vệ sinh cho từng cái lá luôn. Xong rồi chút xíu nữa mình sẽ tưới toàn bộ cây. Xin chào các bạn nha. Hôm nay thì mình ở công ty mình gặp được một cái em này đang treo ngoài nắng. Đây là quang cảnh của công ty, treo ngoài nắng không có tưới đó các bạn. Mặc dù là nó ra rễ nè, mặc dù nó có rễ nha, nó ra nhưng mà cái lá của nó héo hết rồi. Lý do là nó mất nước, nó không có nước lại không có tưới á. Mình sẽ coi như giải cứu, mình sẽ đưa về nhà mình nha để mình chăm lại. Cái lá của nó teo tớp hết rồi. Rễ thì nó ra, các bạn thấy không? Rễ thì nó ra đẹp ghê không, mà cái lá nó lại teo hết. Tại vì ở đây là chủ yếu là nước mưa thôi chứ cũng không ai tưới nó hàng ngày. Rồi, hôm nay mình sẽ mang em nó về để mà mình chăm lại nha các bạn. Rồi, bây giờ mình đã đem được em nó về nhà rồi nha các bạn. Quay cho các bạn nhìn kỹ hơn. Đây cây nhạn này các bạn, nó treo ngoài nắng một thời gian khá dài rồi đó, không có nước tưới nước. Rễ là có nha các bạn, rễ là nó có ra nha, nhưng mà giống như là bây giờ nó phải tìm mọi cách để mà nó tồn tại vậy đó. Lá của nó bị rồi là xếp lại hết rồi, chứng tỏ là nước nó thiếu nước lâu lắm rồi đó. Nhưng mà cây lan đúng là có cái sức sống mãnh liệt các bạn. Ở trong nó giá thể nè, rồi lá rồi vàng hết rồi. Thì bây giờ mình xử lý cái này như thế nào đó. Thì đối với lại những cái cây khỏe mạnh các bạn nè, lá các bạn thấy nó xếp lại hết, không thiếu nước. Đối với những cây khỏe mạnh á, nếu mình có mình sẽ đem về, mình sẽ thay nha, mình sẽ thay cái chậu này, thay cái giá thể. Nhưng mà riêng cái cây này thì nó rất là yếu rồi, nên và lá rồi này kia các bạn, nó vàng hết rồi. Nên bây giờ mình sẽ là ưu tiên để mà phục hồi cái cây đó trước nha. Xong rồi sau này nó khỏe rồi thì lúc đó mình sẽ thay cái chậu. Thì lan nó cũng như người vậy các bạn, bây giờ là nó đang ở một cái môi trường khác. Hồi nãy mình quay cho các bạn xem là ngoài trời nắng luôn, không có cái gì hết rồi cũng lâu lâu mới có cơn mưa. Thì cái điều kiện môi trường của nó khác đó. Còn bây giờ mình đem về cái nhà mình là nơi có cái điều kiện nó lý tưởng hơn, nó có độ ẩm nhiều. Thì về mình nghĩ bình thường thì nó sẽ là tốt cho cây, nhưng mà không phải các bạn. Nó lúc nào nó cũng phải có một cái thời gian để mà làm quen với lại một cái môi trường mới. Giống như con người mình cũng vậy thôi, cực khổ quen rồi, nhiều khi vô sướng không quen. Cái đó nói vui thôi, nhưng mà cái lan nó cũng vậy. Bất kỳ cái loại nào đưa chuyển từ một cái môi trường này qua một cái môi trường khác thì nó đều cần phải có một cái thời gian để mà nó thích nghi nha các bạn. Rồi mình sẽ ưu tiên là cắt tỉa nha các bạn, những cái rễ mà nó khô nè bạn, rồi cái lá nè, cái lá này nè. Rồi vệ sinh lại
vệ sinh lại cái khu vực trồng, cái giá thể trồng. Nó dường như nó không còn gì nữa các bạn. Và mình á là mình sẽ cái việc mà phục hồi này nè, là nó không phải là mình cứ vô phân vô thuốc nhiều nghe các bạn, là nó sẽ phục hồi. Việc đầu tiên á là mình sẽ gọi là dùng cái tinh bột nghệ này các bạn. Đây là cái tinh bột nghệ nè. Mình sẽ khử trùng. Tại vì trong nghệ á, nó có rất là nhiều cái chất khử trùng, diệt được nấm mốc, sâu bệnh, có tác dụng là chữa lành vết thương. Đó. Thì đối với cây lan nó cũng vậy. Đó, mình sẽ dùng cái tinh bột nghệ nè, mình pha với nước để mà mình tưới cho cái cây để cho nó khỏe mạnh cái đã. Rồi sau này thì mình mới dùng những cái chất dinh dưỡng khác. Và đa phần thì mình toàn là dùng cái chất tự nhiên thôi các bạn. Ví dụ như là nước vo gạo nè, nước nha đam nè, để mà mình tưới cho cây để cung cấp dinh dưỡng cho cây. Các bạn thấy các bạn cứ lấy hết những cái này ra. Đây là cũng là cái mầm móng của vi khuẩn nữa. Thì mình dùng ở đây á là mình sẽ dùng cái bột nghệ nữa các bạn. Thì trong cái nghệ á nó có rất là nhiều cái chất gọi là kháng khuẩn, diệt khuẩn, khử trùng. Đó. Thì công dụng á là sẽ làm cho những cái vết thương của cây á nó lành đi và diệt khuẩn. Tại vì cây á, thì nó cũng như là con người các bạn, khi mà thay đổi cái môi trường thì nó có cần một cái thời gian làm quen. Thì trước tiên á, thì mình cũng sẽ không có làm gì cái gì nhiều để thay đổi cái giá thể của nó hết, tại cây đang suy đó các bạn. Thì bây giờ mình sẽ dùng bột nghệ để mà mình rửa, mình khử khuẩn toàn cái chậu này. Xong sau đó thì mình sẽ dùng cái riêu á để mình tạo thêm một cái gọi là cái chất giữ ẩm. Nghệ thì các bạn cho nửa muỗng thôi nha. Ở đây. Xong rồi mình lấy cái bông gòn các bạn. Các bạn vệ sinh cho từng cái lá luôn. Xong rồi một chút xíu nữa mình sẽ tưới toàn bộ cây để mà nó khử khuẩn. Cái lá này hồi nãy nó bị vàng các bạn, mình cắt thì mình sẽ sử dụng cái bột nghệ này. Mình làm cho nó lành. Các bạn làm đều nha, đều trên lá, cái lá nào cũng quét qua như vậy. Thân lá rễ luôn nha các bạn. Này gọi là tắm á, tắm nước bột nghệ nha. Này các bạn để không, cái rễ của nó ra rất là nhiều. Nhưng mà tại sao cái lá của nó lại teo tóp này, dường như là nó muốn khô hết luôn các bạn, tại vì thiếu nước. Cây lan mà khi mà thiếu nước thì nó phải tìm mọi cách để mà
nó cái sức sống của nó mãnh liệt lắm, nó phải vươn cái vòi rễ ra nhiều. Nhưng mà vài bữa mà nó không có nước thì nó lại không có còn cái dưỡng chất gì nữa hết thì nó sẽ chết đi. Mình đã gọi là tắm sơ qua rồi ha. Thì bước tiếp theo á là để mà giữ ẩm cho cái cây á, thì mình sử dụng là giớn hay là riêu các bạn. Là mình ngâm nè, mình ngâm vô cái chất nước với lại bột nghệ luôn nha các bạn. Mình ngâm vô đó, cho nó thấm đều. Cái này mình sử dụng phương pháp tự nhiên nha. Đó, thì có nhiều bạn thì dùng phân thuốc gì đó để mà kích hoặc là để mà phục hồi đó, nhưng mà mình thì ưu tiên tự nhiên, cách tự nhiên nhất. Mình cũng không nên cho quá nhiều các bạn, để từ từ thôi, cứ cho xong rồi quá nhiều thì nó thay đổi, giống như thay đổi môi trường đột ngột á. Khi mà cái vùng mà nó đang cây này đang sống á, nó là một nơi rất là khô, dường như không có nước tưới á. Bây giờ mình thay đổi qua đột ngột như vậy á, thì nó sẽ làm cho cái cây đó nhiều khi bị sốc nha các bạn. Đây mình cho một ít bột thông nữa, bột thông ngâm vào nước đây, ngâm vô luôn. Bổ sung thêm vô cái gọi là cái giá thể của mình. Thì mình ở đây á, là mình trồng lan á, là ở trên ban công của chung cư thôi, nó không có điều kiện giống như các bác mà trồng nhà vườn nữa các bạn. Đây mình trồng vì đam mê thôi. Mình làm những cái clip này để mình chia sẻ lại đối với lại những cái bạn mà có cùng đam mê nhưng mà mình chưa dám trồng lan ở ban công đó, thì mình có động lực để mình làm nha các bạn. Chứ mình ra mình cũng phải chuyên nghiệp gì đó, mình chỉ trồng nghiệp dư thôi, trồng đam mê là chính. Mình xong rồi mình dùng cái nước này các bạn tưới đều cho cây lan của mình đó. Bạn tưới rồi khoảng 15-20 ngày sau đó, mình sẽ quay lại cái video này để cho các bạn thấy nó có sự thay đổi như thế nào ha. Đây các bạn, bây giờ thì nó đã đỡ hơn rồi đó. Đây, mình quay cái vườn lan của mình đó, một điểm nữa các bạn, hoa rất là đẹp luôn. Đây hoa ngọc điểm ra đó, dendro nè, rễ rất nhiều. Mình có phi điệp nữa các bạn, phi điệp rồi hồ điệp này các bạn để ý nè. Mình có cái lớp riêu ở trên nè, cây ra chồi non, lá xanh mướt rất là đẹp. Đây là các bạn rễ con của phi điệp nè. Phi điệp tới mùa nó cũng ra bông ra hoa cũng đẹp lắm nha các bạn. Dendro đó. Thì mình làm ở đây thì mình sử dụng cái phương pháp tự nhiên thôi để mà mình chăm những cái cây lan của mình. Rễ ra rất là nhiều, các bạn có thấy nè, rễ ra tua tủa nè đó. Thì mình có những cái clip chia sẻ về cách tưới lan như thế nào để cho cây khỏe, ra hoa đẹp, rễ tốt rễ các bạn đó. Nhưng mà không có sử dụng cái phân bón lá gì hết các bạn, hoàn toàn là những phương pháp tự nhiên. Thì tại vì mình dùng những cái chất hữu cơ tự nhiên cung cấp cho cây. Mình thích tự nhiên, tại vì khi mà mình tưới những phân bón lá thì nó sẽ phụ thuộc nha các bạn
Đó, khi mà mình không tưới nữa thì cây lan nó sẽ suy liền. Còn ở đây thì mình dưỡng nó sẽ lâu hơn bình thường, nhưng mà cái cây lan lúc nào nó cũng khỏe mạnh các bạn. Đó, mình vừa có dùng cái lớp lưới nè để với lại một cái vòi xịt. Khi mà mình tưới phun sương á thì cái hơi nước nó sẽ ẩm, nó sẽ động lại trên cái lưới này, và khi đó gió nó sẽ mang hơi nước vô cái rễ của mình, thì cái rễ của mình nó kích thích cái sự phát triển của cái rễ. Đó. Ở thông thường ở ban công thì nó rất là nóng, nhưng mà mình phải kèm theo những cái giải pháp này mình mới trồng lan được nha. Mình để không á, tại nhà mình nhà hướng Tây, nhưng mà để không á thì coi như cái lá nó sẽ bị cháy hết, rồi hơi ẩm nó bốc đi nhanh, vừa tưới qua một cái nó bốc hơi đi liền thì cái cây nó không phát triển. Còn mình làm như vậy á, thì coi như là cái vườn lan của mình lúc nào cũng mát, kết hợp với lại những cái dưỡng chất tự nhiên từ cám gạo nè, từ nha đam nè, từ bột nghệ nè, tinh bột nghệ nè. Đó, từ nước dừa nè. Đó, thì cái đó là mình hàng tuần đó, mình sẽ thay phiên nhau để mình chăm, mình bón, mình tưới những cái chất tự nhiên đó. Thì tới mùa thì nó vẫn ra hoa rất đẹp, không cần phụ thuộc vào phân bón gì hết. Mình chẳng qua là mình chỉ bón phân trùng quế nữa các bạn, là phân hữu cơ tan chậm thôi là xong. Nói chung cũng rất là đơn giản. Thì những cái video của mình á, mình muốn gửi đến là các bạn yêu lan á, thì nếu mà không có cái điều kiện á, thì các bạn cứ sắm cho mình một cái khoảng không gian khoảng vài mét vuông. Cái vườn của mình thì khoảng 4-5 mét vuông thôi các bạn. Đó, mình trồng khoảng được 30 chậu đủ các loại lan luôn. Mà những cái lan khác á, thì ví dụ như là ngọc điểm hay là đai châu thì tới mùa, hay là phi điệp thì tới mùa nó mới trổ, còn hàu điệp thì nó cũng trổ thôi và có này cái ngồng nữa phải. Chủ yếu ngắm hoa thôi, mà hoa rất thơm nha. Rồi trở lại đĩa em này. Thì sau khi mà dọn dẹp thì sửa sang lại, rồi diệt khuẩn, thì mình nghĩ là khoảng 15 ngày cho tới 20 ngày sau thì em này em sẽ khỏe mạnh lại thôi. Đó, lúc đó mình sẽ quay cập nhật lại cho các bạn xem. Bạn nào thích video của mình thì có thể là nhấn nút đăng ký kênh, chia sẻ, và bạn nào có những cái thắc mắc nào hoặc là có những cái chia sẻ thêm thì có thể comment dưới giúp mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.